Những màu sắc tươi sáng kết hợp cùng với nhau tạo nên bộ trang phục năng động và trẻ trung. Những con ngươi cực rõ tượng trưng cho sự năng động của khu rừng khi được làm sạch. Những họa tiết của chúng đây là những bông thủy hoa tươi sáng. Chúng em gửi đến mọi người bộ trang phục này với thông điệp bảo vệ môi trường, bảo vệ những vùng biển, chung tay giữ gìn một môi trường xanh sạch đẹp. Và sau đây mời mọi người chiêm ngưỡng lại bộ trang phục này. Thank you.